Tôi tin là khi mà các bạn xem xong video này thì cũng lú giống như tôi đang làm video vậy. Trong võ thuật thì có phái Võ Đang, Nga Mi, Thiếu Lâm, Cổ Mộ. Thì trong hội họa cũng sẽ có những cái trường phái riêng của nó. Trên đây là tổng hợp các trường phái nghệ thuật trong 8 phút. Đầu tiên phải kể đến là trường phái ấn tượng Impressionism từ năm 1874 đến năm 1886, xuất hiện từ cuối năm 1800 và cụ thể là năm 1874. Xuất phát từ một nhóm họa sĩ người Paris, điểm nổi bật của nhóm là màu sáng và tươi, kết hợp với đó là một cái nhìn cực kỳ mới về thế giới. Đa số các đề tài, đối tượng để vẽ của các họa sĩ ấn tượng đều là hiện tại, thể hiện các đại lộ và khu vực giải trí ở Paris, nước Pháp hay là cảnh vật ở ngoại ô, tràn ngập dân du lịch và giới kỹ nghệ. Về mặt kỹ thuật thì trường phái này thường dùng những cái nét vẽ ngắn, các đường quệt màu đa dạng để tóm tắt các cảnh vật một cách toàn diện nhất. Đặc biệt là phong cách vẽ này thường không được chú ý đến những cái chi tiết trong tranh đâu. Cái này tôi thích này, bởi tôi ghét vẽ chi tiết lắm. Đa số các họa sĩ vẽ theo phong cách ấn tượng thì đều vẽ bằng sự đối lập, như kiểu là màu sắc đối lập nhau và có khi là va đập hoặc đối chọi rất mạnh. Họ thì còn bỏ đi cái quy luật vẽ màu ấm lên trên nền xanh, từ chối áp dụng những cái phương pháp vẽ cổ điển. Phía sau ấn tượng thì sẽ là trường phái hậu ấn tượng Post-Impressionism, là một trường phái nghệ thuật chủ yếu diễn ra tại Pháp và tồn tại trong khoảng thời gian từ năm 1886 đến năm 1905, bắt đầu từ triển lãm cuối cùng của trường phái ấn tượng. Tức là trường phái ấn tượng kết thúc là cũng mở ra kỷ nguyên của hậu ấn tượng luôn. Trường phái hậu ấn tượng là một bước ngoặt lớn trong hội họa, rũ bỏ hết những cái quan điểm đã từng tồn tại nhiều năm ở châu Âu. Cứ như kiểu là bố mày ra đời thì bố mày có quyền ấy. Từ sau ấn tượng, nhiều họa sĩ độc lập còn tìm tòi cách sáng tạo và đi theo nhiều hướng khác nhau. Mặc dù là phong cách sáng tạo có khác nhau nhưng vẫn được gọi chung là hậu ấn tượng. Có thể kể đến một vài họa sĩ nổi danh và có phong cách và cũng đi theo trường phái này, đó là Paul Cézanne này, Paul Gauguin này và Vincent van Gogh. Nhưng mà theo tôi thấy thì hai trường phái ấn tượng và hậu ấn tượng nó cũng chẳng khác nhau là mấy. Khác chỗ là do mỗi ông họa sĩ thì đều có cách thể hiện khác nhau thôi. Có ông thì biểu hiện qua cách sáng tạo hình họa, có ông thì qua màu sắc, có ông thì thể hiện qua đề tài. Trường phái siêu thực, nghe thì cứ tưởng là những cái bức tranh vẽ theo trường phái này thì nó phải rất là giống thật đúng không? Siêu thực mà. Nhưng không, chúng ta có thể nhìn một vài bức tranh ở đây, nó thậm chí diễn tả những cái thứ mà khiến cho chúng ta cảm thấy là nó còn không có thật ấy. Đúng như trên báo có nói, nó giúp con người ta thoát khỏi những xiềng xích về mặt suy nghĩ, thoát khỏi tư duy lối mòn và thực tại nhàm chán. Chứ làm quái gì có cô gái nào mà chân dài như thế này, hay là bức tranh với một khuôn mặt người treo lơ lửng như thế kia. Nhưng mà tôi phải nói thật, nhìn những cái bức tranh này khá là cuốn, nhìn nó kiểu lạ lạ ấy. Trường phái Op Art là viết tắt của cụm từ Optical Art, hay còn gọi là nghệ thuật thị giác. Cái này thì dễ hiểu này, là phong cách nghệ thuật cũng mang tính trừu tượng, khai thác ảo giác khi mà chúng ta nhận thức, tức là nhìn. Người xem có thể cảm nhận được sự chuyển động hay là không gian 3 chiều kiểu phình ra hay là lõm vào ấy. Mà thực chất thì nó chỉ là một bức hình 2D tĩnh và được sắp xếp các hình trong đó theo một cái quy luật nhất định thôi. Ngoài ra thì phong cách này sau còn được áp dụng lên thiết kế đồ họa cũng như là thiết kế thời trang, thậm chí là còn đưa vào trong cả nội thất cơ. Tôi thề vào trong mấy căn nhà mà nhìn những cái hình kiểu nó ảo ảo như thế này ấy, sau một hồi chóng mặt thì thôi rồi luôn. Trường phái biểu hiện là một trào lưu nghệ thuật xuất hiện và phát triển ở châu Âu vào những năm cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Trường phái này thể hiện qua nhiều dạng nghệ thuật từ hội họa, kiến trúc, thơ ca, văn học và nhạc kịch. Nguồn gốc của trường phái biểu hiện thì nằm trong những cái tác phẩm của Van Gogh và hai họa sĩ khác. Có thể thấy một vài cách biểu hiện trong tranh mà áp dụng những cái trường phái này là khả năng biểu đạt của màu sắc cũng như là đường nét để khám phá ra chủ đề giàu kịch tính và cảm xúc, nhằm truyền tải nỗi sợ hãi, kinh dị, kỳ quặc, hoặc đơn giản là để tôn vinh vẻ đẹp của thiên nhiên thông qua cái việc khắc họa cường độ ảo giác. Vãi cả trưởng thề, đọc câu này xong lú luôn mà. Nhưng mà theo tôi nhìn vào loạt danh sách của những cái họa sĩ theo phong cách này thì rất nhiều nha, nổi danh có, tầm trung cũng có luôn. Chủ nghĩa lập thể, hay còn gọi là trường phái lập thể, là một trường phái hội họa tạo ra cuộc cách mạng hội họa điêu khắc đầu thế kỷ 20 tại châu Âu. Trong những tác phẩm của họa sĩ theo phong cách lập thể thì đối tượng thường được mổ xẻ, phân tích và được kết hợp trong một khung tranh qua một cái hình trừu tượng. Kiểu như các ông nhìn bình thường thì nó không ra đâu, phải chơi đồ vào thì nhìn mới ra được. Mấy ông họa sĩ thì không quan sát theo một góc nhìn cố định đâu, mà phải nhìn theo nhiều mặt khác nhau và nhiều khía cạnh khác nhau. Thực ra cái phong cách này không theo quy tắc phối cảnh nên là người xem rất khó để nhận ra bức tranh. Cái trường phái này thì do Gauguin và đứa trẻ trong hình hài của một họa sĩ Picasso khởi xướng vào năm 1906. Năm 1907 thì họ gặp nhau và làm việc cho tới năm 1914. Trường phái Vị Lai là cái quái gì nhỉ? Khó hiểu vãi. Đến tôi là một đứa đang ngồi tìm hiểu thông qua các trang mạng mà còn chả thể nào mà hiểu rõ được cơ. Sau mới biết là nó còn có tên gọi là trường phái tương lai. Trường phái Vị Lai là một trào lưu văn học nghệ thuật bắt đầu vào đầu thế kỷ 20.
Trường phái này thì vứt bỏ truyền thống và tán dương thế giới hiện đại, đặc biệt là văn minh đô thị, máy móc và vận tốc, được sinh ra tại Ý vào năm 1909. Nếu mà các ông không biết thì cái trường phái này còn có cả một bản tuyên ngôn độc lập cơ. Kể đến một vài cái tên họa sĩ theo cái trường phái này thì có Carlo Gra, Luigi Russolo. Mấy ông này thì mượn kỹ thuật gọi là điểm mảng màu của trường phái ấn tượng và trường phái lập thể để chồng chéo những cái hình cũng như là nhịp điệu, màu sắc và ánh sáng, qua đó thể hiện một cảm giác động và tính đồng thời của trạng thái tâm hồn. Nhìn qua một vài bức tranh theo trường phái này thì chính tôi cũng nhận ra được cái sự di chuyển ảo diệu qua hiệu ứng của bức tranh. Đây mới là trường phái gây lú nhất cho người xem này. Trường phái biểu hiện trừu tượng, nghe là đã thấy trừu tượng rồi. Trường phái này thì phát triển vào những năm 1940 tại New York. Về mặt kỹ thuật thì luôn nhấn mạnh vào sự sáng tạo tự phát, tự động trong tiềm thức. Những tác phẩm được thể hiện qua nhiều bức tranh với những nét vẽ chẳng ra đâu vào đâu, khiến cho con người khi mà xem thì phải vắt óc suy nghĩ. Thậm chí là còn thể hiện qua cả mô hình với những hình khối kiểu phức tạp và khó hiểu như thế này. Theo cảm nhận của tôi thì mỗi người xem sẽ đưa ra một ý kiến khác nhau khi mà xem tác phẩm. Giống như lần trước tôi cùng với cả bạn tôi, hai đứa đi xem triển lãm, có nhìn thấy một cái bài chép về tác phẩm này. Thằng bạn tôi thì bảo đây là như kiểu diễn tả một buổi hoàng hôn hoặc bình minh, nhưng mà theo tôi thấy thì đây là biểu hiện của sự bất ngờ khi mà thấy lớp vẽ 2 phút bắt đầu tuyển sinh các bạn học năng khiếu khóa 2K7, 2K8, 2K9. Trường phái Dada. Trường phái này thì quá ít thông tin nhưng mà chủ yếu liên quan đến nghệ thuật thị giác. Trường phái Kinetic Art, cái này thì nó thiên về chụp ảnh nên thôi, next. Trường phái Post Art, cái này thì tôi đã nói ở cái video mà tổng hợp họa sĩ rồi. Có cái ông họa sĩ người Mỹ theo cái trường phái này, mọi người chỉ cần hiểu đơn giản là nó mang tính hiện đại, phục vụ quảng cáo là chính, như kiểu những cái tấm poster màu me kiểu này nè. Trường phái dã thú, nghe tên ám ảnh phết, nhưng mà tôi tìm hiểu mãi thì cũng không hiểu tại sao lại đặt tên là dã thú. Là một trong những trường phái nghệ thuật tồn tại trong khoảng thời gian ngắn và cũng của một nhóm họa sĩ luôn. Có thể kể đến một vài cái tên ở đây là Henry Martin và Andre Derain, là hai người đi đầu trong trường phái nghệ thuật này. Ngoài ra còn có George Ra, ông này thì sau trở thành một cộng tác viên với Picasso trong một trường phái khác. Ảo thật. Trường phái dã thú ra đời thì có phản ứng mạnh mẽ chống lại các trường phái ấn tượng, chống lại sự mất mát không gian do dùng quá nhiều ánh sáng và không theo một quy luật nào cả. Sự cần thiết cho họa sĩ trường phái dã thú là màu sắc, chứ không phải vẽ như thực tế mà phải có sáng tạo sắc độ. Nghĩa là nhìn thế nào thì không được vẽ như thế mà phải có sáng tạo bên trong. Đấy, tôi đoán chuẩn vãi. Có một ông họa sĩ theo trường phái này đã từng nói, bức tranh là một bố cục nhiều màu, không phải là chép theo thiên nhiên. Trường phái này ra đời từ đầu thế kỷ 20 và phát triển cực thịnh trong 2 năm từ năm 1905 đến năm 1906. Có thể nói một vài phong cách để cho mấy bạn hiểu rõ hơn về trường phái này. Đó chính là cách tân màu một cách triệt để. Tranh thì không diễn tả khối, không vờn sáng tối mà chỉ sử dụng những cái mảng màu gai gắt đứng cạnh nhau. Cộng thêm vào đó là sử dụng nhiều đường viền mạnh bạo, nhưng vì thế cũng không làm mất đi vẻ đẹp của bức tranh. Trên đây là tổng hợp các trường phái nghệ thuật mà tôi đã thống kê cũng như tìm hiểu. Hình như đâu đó thiếu 1-2 trường phái gì đấy, nhưng mà do tôi không tìm được thông tin. Nhớ like và subscribe để tôi có thêm động lực ra video nhiều hơn nhá. Bye bye.